Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng bật khóc nức nở khi nghe con trai hát "Anh sẽ là mùa xuân của em", hy vọng cha mẹ sẽ về với nhau. Trong một sự kiện gia đình đặc biệt, con trai nhỏ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bất ngờ cất tiếng hát. Ca khúc em chọn là "Anh sẽ là mùa xuân của em", một bản nhạc ngọt ngào, chan chứa tình cảm. Tiếng hát non nớt, trong trẻo ấy vang lên khiến không gian như lắng lại. Tất cả ánh mắt đều hướng về cậu bé, nhưng xúc động hơn cả chính là khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, hai người từng là vợ chồng, thầy đã ly hôn, khẽ rơi nước mắt. Ngày hôm đó, gió xuân thổi nhẹ qua khung cửa, trong một khán phòng nhỏ ấm áp, con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bất ngờ đứng trên sân khấu trường học, chuẩn bị cho tiết mục biểu diễn nhân ngày lễ gia đình. Cậu bé còn quá nhỏ để hiểu hết mọi sóng gió của thế giới người lớn, nhưng trong ánh mắt non nớt ấy lại ẩn chứa một niềm mong mỏi lớn lao. Bài hát con chọn hôm nay là "Anh sẽ là mùa xuân của em", giọng cậu bé vang lên trong micro, khiến tất cả mọi người trong hội trường lặng đi. Ở hàng ghế khán giả, cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều có mặt. Họ đã ly hôn nhiều năm, ít khi ngồi cạnh nhau, nhưng vì con, họ cùng xuất hiện. Cả hai bất giác siết chặt tay vào ghế, tim đập nhanh hơn bình thường. Giọng hát ngây thơ, chưa tròn trịa, nhưng chứa chan cảm xúc. Anh sẽ là mùa xuân của em, là niềm vui ấm áp trong đời. Cha và mẹ, xin hãy về bên nhau, để nhà mình luôn ngập tràn tiếng cười. Mỗi câu hát vang lên như mũi kim chạm vào trái tim của hai người. Triệu Lệ Dĩnh ngước mắt lên, khóe mắt long lanh. Phùng Thiệu Phong cắn chặt môi, cố kìm nén nhưng gương mặt đã run lên. Cả khán phòng dường như biến mất, chỉ còn lại tiếng hát trẻ thơ vang vọng. Triệu Lệ Dĩnh không kiềm nổi, nước mắt lăn dài trên má. Cô vội đưa tay lên lau, nhưng đôi mắt đỏ hoe đã tố cáo tất cả. Phùng Thiệu Phong cúi đầu, hai bàn tay đan vào nhau run rẩy. Giọt nước mắt nặng trĩu rơi xuống, in vệt ướt trên chiếc quần sẫm màu. Họ từng nghĩ mình đã quen với nỗi đau chia ly, nhưng khi nghe chính con trai kết tinh của tình yêu cất lên tiếng hát mong cha mẹ đoàn tụ, mọi vết thương xưa như bị xé toạc lần nữa. Giọt nước mắt của Phùng Thiệu Phong, khi nghe con hát, Phùng Thiệu Phong không kìm nổi xúc động, đôi mắt anh đỏ hoe, bờ vai khẽ run. Anh nhớ lại những ngày hạnh phúc khi ôm con trong vòng tay, nhớ lại cả ánh mắt dịu dàng của Lệ Dĩnh trong căn bếp nhỏ. Anh nhận ra, dù đã chia xa, trái tim mình vẫn luôn dành một chỗ cho người phụ nữ ấy. Và điều đau lòng nhất là đã để con trai phải cất lên mong ước ngây thơ đến thế. Trong khoảnh khắc ấy, tâm trí họ như bị kéo ngược về quá khứ. Là những ngày tay trong tay sải bước trên phim trường, là đám cưới giản dị nhưng tràn đầy nụ cười, là buổi tối đầu tiên khi con trai cất tiếng khóc chào đời, họ cùng nhau bật khóc vì hạnh phúc. Những hình ảnh ấy ùa về, rõ ràng đến mức khiến trái tim nhói đau. 4 năm trước, họ từng là cặp đôi vàng của làng giải trí Hoa ngữ. Đám cưới lặng lẽ nhưng ngọt ngào, sự xuất hiện của con trai là niềm hạnh phúc trọn vẹn. Khi ấy, khán giả tin rằng họ sẽ cùng nhau đi đến cuối con đường. Nhưng rồi những mâu thuẫn, áp lực sự nghiệp và khoảng cách đã khiến tình yêu tan vỡ. Cuộc ly hôn để lại nhiều tiếc nuối, thế nhưng không phải tình yêu nào cũng đi hết đoạn đường. Công việc bận rộn, lịch trình dày đặc, khoảng cách địa lý và áp lực dư luận đã kéo họ ra xa. Những tranh cãi nhỏ nhặt tích tụ thành vết dạn. Một ngày, họ chọn ly hôn như cách để giải thoát cho nhau. Trong 4 năm xa nhau, cả hai đều đạt được nhiều thành tựu lớn trong sự nghiệp. Triệu Lệ Dĩnh từ một diễn viên truyền hình đã vươn lên thành minh tinh được công nhận trong mảng điện ảnh, đoạt giải thưởng danh giá. Phùng Thiệu Phong cũng trở lại mạnh mẽ, tham gia nhiều dự án chất lượng, khẳng định bản thân. Chính sự trưởng thành này khiến họ hiểu rằng tình yêu không phải chỉ là cảm xúc mà còn cần sự chín chắn, thấu hiểu. Nhưng hôm nay, khi nghe con trai hát, cả hai đều nhận ra tình yêu có thể phai nhạt nhưng gia đình thì mãi mãi không thể xóa nhòa. Cậu bé đâu hiểu hết thế giới phức tạp của người lớn. Cậu chỉ biết rằng mình muốn cha mẹ ở bên nhau, cùng ăn một bữa cơm, cùng kể một câu chuyện trước giờ đi ngủ. Tiếng hát trẻ thơ như lời cầu nguyện, chân thành đến mức ai nghe cũng xúc động. Trong từng câu chữ, khán giả cảm nhận được một nỗi buồn man mác, nhưng cũng đầy hy vọng. Khi bài hát gần kết thúc, Phùng Thiệu Phong khẽ nghiêng người, bàn tay run rẩy đặt lên tay Triệu Lệ Dĩnh. Cô giật mình, nhưng rồi không rút lại. Giữa khán phòng đông người, họ im lặng nắm tay nhau, như tìm lại cảm giác đã mất. Đó không phải là sự quay lại ngay lập tức, mà là khoảnh khắc hai trái tim từng yêu nhau cùng thổn thức vì giọng hát của con. Sau khi con trai hát xong, cả hội trường vang dội những tràng pháo tay. Nhưng quan trọng nhất là giây phút Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nhìn nhau. Trong ánh mắt ấy, có sự hối tiếc, có tình thương, có cả những lời chưa kịp nói. Cả hai như cùng tự hỏi, liệu chúng ta có thể bắt đầu lại? Vì con, vì chính tình yêu chưa bao giờ tát. Câu hát của con trai trở thành chìa khóa mở lòng. Nó khiến họ nhớ rằng, dù đã rời xa, vẫn còn một người luôn mong họ đoàn tụ, đó là con. Không chỉ là mong ước trẻ thơ, mà còn là thông điệp,
cha mẹ ơi, tình yêu vẫn có thể quay lại nếu hai người chịu mở lòng. Khi câu chuyện này lan truyền, mạng xã hội bùng nổ. Người hâm mộ xúc động viết chỉ một bài hát của con trai, nhưng đủ lay động hai trái tim từng xa nhau. Nếu còn yêu, xin hãy cho nhau thêm một cơ hội. Nhiều fan tin rằng đây có thể là bước ngoặt để họ suy nghĩ về việc đoàn tụ. Câu hỏi lớn nhất đặt ra, liệu Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có quay về bên nhau? Không ai dám chắc, bởi cả hai đều có lòng tự trọng, sự nghiệp và những vết thương cũ. Nhưng sau khoảnh khắc ấy, người ta tin rằng cánh cửa chưa bao giờ đóng hẳn. Bởi tình yêu thật sự, cho dù có ngủ yên, vẫn âm ỉ cháy. Chỉ cần một ngọn gió ở đây chính là tiếng hát của con để bùng lên lần nữa. Mùa xuân tượng trưng cho sự tái sinh, khởi đầu mới, sức sống mới. Con trai chọn bài hát này như gửi đến cha mẹ thông điệp, hãy bắt đầu lại như mùa xuân bắt đầu sau mùa đông, và cả hai, trong giọt nước mắt, đã hiểu điều đó. Đêm hôm ấy, Triệu Lệ Dĩnh đã ôm con thật chặt. Phùng Thiệu Phong bước đến, nhẹ nhàng đặt tay lên vai con trai. Khoảnh khắc ba người đứng bên nhau khiến tất cả đều tin rằng tình yêu chưa bao giờ biến mất. Dẫu con đường phía trước còn nhiều thử thách, nhưng với tình thương của con, với giọt nước mắt đã rơi, hy vọng rằng một ngày nào đó, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ lại tìm thấy nhau, để gia đình nhỏ thêm một lần trọn vẹn. Đêm hôm ấy, Triệu Lệ Dĩnh trằn trọc không ngủ, cô nhớ lại khoảnh khắc nước mắt rơi, nhớ bàn tay ấm áp của Phùng Thiệu Phong. Ở phía bên kia thành phố, anh cũng ngồi một mình bên ly rượu, nhìn tấm ảnh con trai đặt trên bàn, nước mắt lại tuôn rơi. Cả hai đều tự hỏi, phải chăng chúng ta đã sai khi rời bỏ nhau? Phải chăng điều con mong muốn chính là điều sâu thẳm trong tim mình cũng khao khát? Ngày hôm sau, khi đưa con đi học, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ thấy Phùng Thiệu Phong đứng chờ sẵn. Anh không nói nhiều, chỉ mỉm cười và nhẹ nhàng bảo, chúng ta cùng ăn sáng nhé, vì con. Khoảnh khắc ấy, con trai reo lên vui sướng, còn cô thì lặng người. Một khởi đầu nhỏ, nhưng chứa chan hy vọng lớn. Dù chưa công khai nói về việc tái hợp, nhưng sự xuất hiện của họ ngày một nhiều hơn bên cạnh con trai. Những bữa cơm gia đình trở lại, tiếng cười lại vang trong căn nhà. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dần nhận ra, tình yêu có thể thay đổi, nhưng trách nhiệm và sự gắn kết vì con chính là sức mạnh để hàn gắn. Anh sẽ là mùa xuân của em, không chỉ là một ca khúc, mà trở thành cầu nối. Mỗi lần giai điệu ấy vang lên, họ nhớ lại khoảnh khắc xúc động trong hội trường hôm ấy khi cả hai cùng khóc, cùng nắm tay, cùng nghe lời con gửi gắm. Đó là minh chứng rằng tình yêu gia đình chưa bao giờ mất đi, chỉ đang chờ ngày được thắp sáng trở lại. Câu chuyện này không phải cổ tích, mà là sự thật của những người từng yêu, từng mất rồi tìm lại. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã rơi nước mắt, không chỉ vì bài hát mà vì nhận ra một điều, hạnh phúc giản dị nhất chính là được ở bên nhau, cùng con đi qua mọi mùa xuân, hạ, thu, đông. Và biết đâu, một ngày không xa, ước nguyện trẻ thơ ấy sẽ thành hiện thực, cha mẹ lại về với nhau, như giấc mơ đẹp của con trai.